Chào các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Và Hakone là một trong những địa điểm đáng ghé thăm bậc nhất khi tới vùng Kanto. Không chỉ nổi tiếng với phong cảnh tuyệt đẹp mà để di chuyển từ trung tâm Tokyo đến đây cũng cực kỳ tiện lợi. Trong video hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn về phương pháp để du lịch Hakone với một chi phí rẻ nhất và các địa điểm đáng ghé qua nhất khi tới đây. Nào, chúng ta cùng bắt đầu hành trình nào. Và đây là cái trang để mua, chúng ta có thể mua được cái vé Free Pass này. Mình sẽ để cái link của cái trang này ở dưới phần mô tả của video nhé. Khi mà bạn mua cái vé này thì các bạn có thể đi từ Shinjuku xuống đây. Và coi như tất cả những cái ga này là các bạn có thể đi một vòng quanh Hakone được rồi. Đấy, và đây là giá tiền của nó. Thì giá tiền mình đi từ Shinjuku xuống thì là 6 sen mốt. 6 sen mốt. Được đi cả Ogoda Kyusen này, được sử dụng trong vòng 2 đến 3 ngày và được sử dụng miễn phí tất cả các loại phương tiện ở dưới đây. Và kéo xuống một chút thì chúng ta có thể thấy được cái phần mua vé ở dưới này. Các bạn có thể mua qua Konbini. Thì hôm đấy đi thì mình cũng không chuẩn bị trước nên là hôm đấy mình mới đi mua, gọi là Tojitsu ấy. Thì hôm đấy mình mới mua thì mình ra thẳng ga mình hỏi luôn. Ra thẳng ga hỏi thì có nha, các bạn có thể mua ở tất cả các ga trên tuyến Odakyu này nhé. Các bạn cứ ra ga hỏi cho nó nhanh. Và đây là phương pháp di chuyển tốt nhất dành cho các bạn ở Tokyo. Thì các bạn có thể di chuyển từ ga Shinjuku. Ở đây nó có cái line gọi là Odakyu line, Odakyu Sen ấy, thì các bạn di chuyển bằng cái line này thì nó sẽ đến thẳng được cái ga Hakone Yumoto, là cái điểm mà chúng ta sẽ bắt đầu của hành trình đi khám phá Hakone đó. Thì ở tuyến Odakyu này thì có hai loại vé. Thì một loại là loại vé bình thường thì lên tàu thường các bạn đi tàu thường, còn một loại là vé Romanska thì tức là cái vé tàu Tokyo, tàu nó cao cấp một xíu và nó bỏ qua một số điểm dừng nhỏ, nó chỉ dừng ở một số điểm lớn thôi. Thì đi tàu này sẽ nhanh hơn và nó thoải mái hơn. Thì hôm đấy anh em mình đi thì lâu rồi không đi thì cứ làm cái vé ngồi Romanska cho nó sướng cái thằng người, rồi đi xuống đấy nó cũng nhanh nữa. Mà đấy đi để chơi được nhiều nên là bọn mình đã mua cái vé Romanska với cái giá là cũng gần như gấp đôi. Và sau khi di chuyển khoảng 1 tiếng rưỡi thì chúng mình cũng đã đến cái ga Hakone Yumoto, là cái ga cuối cùng của cái tàu Romanska này. Thì từ cái tàu này chúng mình sẽ phải đổi sang một cái tàu khác, đó là cái tàu của cái tuyến Hakone Tozan. Và đây là phong cảnh bên trong của cái tàu đó. Cái tàu này thì được cái trang bị cái cửa kính rất là lớn nên là vừa đi vừa có thể ngắm cảnh bên ngoài được. Đây cảnh bên ngoài rất là đẹp này các bạn. Đó, rừng cây xanh mướt luôn. Đây là cận cảnh phòng của chú lái tàu nhá. Đây mình nhìn được trực diện luôn phía trước luôn này, cực kỳ đẹp luôn, cảnh sắc hoang sơ luôn, tàu đi trong rừng luôn. Mà có một điểm rất là buồn cười khi bọn mình đi cái tàu này nhá, tức là đến một cái ga đấy, đến một cái ga tiếp theo nó sẽ dừng và nó sẽ đi giật lùi lại, nó không tiến thẳng đến ga tiếp mà nó lại đi giật lùi lại. Hôm đấy bọn mình rất là buồn cười, không hiểu tại sao tàu này đang đi tiến mà nó lại giật lùi lại. Thì hóa ra mình để ý là cái đường line này nó chỉ có một line thôi, cái tàu ở trên đâm xuống thì nó phải giật lùi lại chỗ khác để cho cái tàu kia đi xuống. Sau khoảng 30 phút di chuyển thì chúng mình đến một ga gọi là Gagagora. Từ cái điểm này thì bọn mình di chuyển sang tàu kéo cáp gọi là Keipuruka. Mình thấy ở Nhật rất phổ biến cái loại tàu này ở các ngọn núi nổi tiếng và các khu du lịch có địa hình ở cao. Có lẽ để tiết kiệm chi phí so với cáp treo chăng. Điểm cuối của tuyến này là nhà ga Sounzan. Từ đây chúng ta có thể di chuyển sang tuyến cáp treo để đi đến các địa điểm tiếp theo. Đúng với cái tên của cái nhà ga này, Sounzan được dịch ra tiếng Hán là Tảo Vân Sơn, nghĩa là mây núi buổi sớm mai. Từ ga này có thể nhìn thấy được cảnh sắc mây và núi hòa quyện với nhau cực kỳ hữu tình. Bọn mình cũng dừng lại ở ga này để chụp một chút ảnh tự sướng, lên ảnh tuyệt vời luôn các bạn. Ngắm cảnh và chụp ảnh chán chê, bọn mình ra đến bến cáp treo để đi đến ga tiếp theo. Quên mất không nói với các bạn là từ nãy giờ bọn mình di chuyển là sử dụng toàn bộ bằng vé Free Pass hết nhé. Chỉ cần dơ ra cho nhân viên xem là tự động được lên tàu hoặc là cáp treo thoải mái, tiết kiệm rất nhiều thời gian mua vé và xếp hàng. Trên đường đi bằng cáp treo đến ga Owakudani, chúng ta có thể ngắm nhìn khu địa nhiệt một cách toàn diện ở trên cao. Theo như mình tìm hiểu thì cái khu vực địa nhiệt này hình thành từ sụp lở của núi lửa Hakone vào khoảng 3.000 năm về trước. Lượng nhiệt tỏa ra ở đây là hơn 8 triệu calo trên một giây, tương đương với 10 kWh trên một giây. Để cho dễ hình dung thì một giây ở đây tỏa ra lượng nhiệt tương đương với bạn dùng 10 cái lò vi sóng công suất 1000W trong 1 giờ liên tục. Đây cũng là nguồn nhiệt chính để hình thành và duy trì các suối nước nóng ở trong khu vực này. Ngoài các lỗ khí tự nhiên còn có hơn 100 lỗ khí nhân tạo được đào để giảm áp suất khí thoát ra. Nhiệt độ trung bình của các lỗ khí này là từ 95 đến 143 độ C, chủ yếu là hơi nước, hydrosulfur và carbon dioxide. Khí ngưng tụ ẩm có tính axit mạnh với pH là 1 đến 4 và chứa các ion lưu huỳnh, ion clorua, sắt và canxi. Bọn mình đi đến đây ngửi thì thực sự là nó có mùi giống như mùi trứng thối vậy các bạn ạ. Mùi rất là kinh luôn. Và đây là khu nghỉ chân Owakudani, ở đây nổi tiếng với món trứng đen gọi là Kuro Tamago. Vỏ ngoài thì đen thôi nhưng mà bên trong thì không khác gì trứng thường cả. Những quả trứng này được tạo ra bằng cách là luộc bằng suối nước nóng có nhiệt độ 80 độ C trong vòng 1 tiếng và hấp hơi bằng khí ga tự nhiên 100 độ C trong vòng 15 phút.
Mình cũng ăn thử và thấy nó bùi bùi hơn trứng thường một chút, không có vị tanh của trứng. Nghỉ ngơi khoảng 1 tiếng thì bọn mình lại tiếp tục lên cáp treo để di chuyển đến hồ Ashinoko. Hồ này được tạo thành từ sự sụt lõm do hoạt động của núi lửa gây ra. Nước ở đây thì trong vắt luôn, đấy các bạn nhìn này. Đấy. Khi đến hồ nước này các bạn có thể lên thuyền hải tặc để ngắm cảnh quanh hồ. Thuyền sẽ chạy thẳng một mạch từ đầu hồ đến cuối hồ và thời gian di chuyển 25 phút. Đây là nội thất trong tàu nhé. Mình sẽ đi vào trong và xem nội thất trong tàu cho các bạn. Khá là tiện nghi đấy chứ. Tuy nhiên có một lý do nhỏ là tàu sẽ có 2 khoang nhé. Một khoang VIP và một khoang thường. Về Free Pass thì chỉ đi được một khoang thường thôi, còn khoang VIP thì sẽ phải thêm một chút nữa đấy các bạn. Tuy nhiên khoang VIP thì các bạn có thể ngắm cảnh tốt hơn và ghế ngồi nó sẽ êm hơn. Chỗ hiện tại mình đang quay đây là khoang VIP nha các bạn nhé. Trước mặt này, đây là khoang VIP này. Mọi người có thể đứng trước tàu, trước mũi tàu và ngắm cảnh xung quanh được rất dễ dàng. Còn mình khoang miễn phí thì phải ngắm cái cột buồm. Có 3 loại tàu hải tặc nha các bạn nhé. Hiện tại thì mình đang ở loại tàu thứ hai, đó là Royal 2. Và chi tiết thì mình sẽ để cái link ở bên dưới để các bạn tham khảo nhé. Mình quên mất là còn cái bảng giờ tàu chạy đó các bạn ạ. Các bạn hãy cố gắng chú ý làm sao sắp xếp thời gian cho hợp lý để đi, để không phải chờ đợi nhé. Thời gian trung bình để chờ đợi một chuyến tàu nó khoảng 30 phút đến 1 tiếng đó các bạn. Và các bạn di chuyển giống với lại lộ trình của mình thì các bạn có thể tham khảo giờ tàu xuất phát từ ga Togen Daiko nhé các bạn nhé. Trên khoang thuyền thì khá là lạnh đấy các bạn ạ. Mình đi vào cuối tháng 10 trời cũng se lạnh rồi, lên rất lạnh luôn. Nếu các bạn đi vào mùa hè thì khả năng là sẽ rất là mát và thoải mái. Còn nếu mùa đông thì chú ý mặc thêm nhiều áo nha các bạn. Sau khi di chuyển đến Hakone Machiko thì chúng ta sẽ đổi sang một con tàu khác để đi đến Moto Hakoneko. Thì ở cái ga Moto Hakoneko này là cái địa điểm gần nhất để chúng ta có thể di chuyển đến Hakone Jinja, là một địa điểm cuối cùng mình sẽ giới thiệu trong video ngày hôm nay. Ngoài đi thuyền hải tặc này ra thì các bạn cũng có thể là thuê đạp vịt, hoặc là thuê thuyền cá nhân bơi, thuê xuồng bơi, hoặc là có thể câu cá ở đây. Rất nhiều dịch vụ giải trí thú vị ở cái khu vực này. Các bạn có thấy cái torii màu đỏ kia không? Đó là địa điểm tự sướng và chụp ảnh nổi tiếng bậc nhất ở cái khu vực này. Và đây là khung cảnh phía bên sau của cái torii đó. Hôm đó thì mọi người đến đứng chờ chụp ảnh rất là đông nên là bọn mình tranh thủ ra chờ để chụp ảnh nhưng không lên đèn nữa. Bọn mình chờ phải mất khoảng hơn 1 tiếng đó các bạn ạ. Trong video hôm nay mình đã giới thiệu với các bạn về cách du lịch Hakone từ Tokyo với một chi phí rẻ và các địa điểm đáng ghé thăm. Tuy nhiên còn một địa điểm nữa và mình rất muốn ghé thăm, tuy nhiên hôm đó thì thời gian quá hạn nên mình không đi được, đó là Mishima. Ở đó có một cây cầu gọi là Mishima Skywalker. Thì mình sẽ xin phép để lại để làm ở trong video lần sau. Rất mong các bạn thông cảm nhé. Và video của mình đến đây là hết. Rất cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Nếu các bạn thấy hay, hãy like và share. Các bạn có ý kiến gì hãy để lại vào phần bình luận và mình sẽ trả lời trong thời gian sớm nhất. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau.